Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Từ lâu Asta và Juno được xây dựng như một cặp đôi kỳ phùng địch thủ. Hai người tuy có những tính cách và quá trình phát triển sức mạnh khác nhau, nhưng xuyên suốt chặng đường trưởng thành, những bước ngoặt cuộc đời của họ lại giống nhau một cách thú vị. Nếu Juno có phong tinh linh thì Asta có ngay một ác ma cùng đồng hành. Nếu Juno có trạng thái đồng hóa tinh linh, Asta cũng có riêng cho mình một trạng thái giao lưu phối hợp. Khi đoàn trưởng của Juno bị bắt đi, đoàn trưởng của Asta cũng không thể thoát nổi. Và giờ đây khi quân đoàn của Juno bị tấn công dẫn đến chết một nửa quân số, thì câu hỏi đau lòng nhất fan hâm mộ đưa ra lúc này là liệu Asta có gặp trường hợp tương tự, đó là mất đi đồng đội. Trong chương 278 và 279 Black Clover, cứ ngỡ chiến thắng đã nằm trong tầm tay của Liên minh Heart Clover khi họ đều đang nắm lợi thế trong các trận đấu và mọi thứ đều đang đi đúng theo kế hoạch Notch đưa ra. Thế nhưng mọi thứ đã xoay 180 độ chỉ bởi một cái tên Morris. Bằng sức mạnh hắc ám của mình, Morris đã truy cập vào kho tàng kiến thức của Lolo Petrica để qua đó đẩy nhanh quá trình phát triển của Killer Force và mở ra cánh cổng minh phủ. Chúng ta cũng đã thấy hai ác ma được Notch đánh giá là mạnh ngang ngửa hắc tam xuất hiện, và tất cả mọi chuyện không chỉ dừng lại ở đó. Tận thế là hai từ để diễn tả về Black Clover 280. Ok, hãy cùng đến với video phân tích đánh giá Black Clover của Anime Wiki nhé anh em. Một chương rất nhiều nỗi buồn dành cho Notch, người anh tuyệt vời của Asta. Với tựa đề là Liên hoàn thảm họa, 280 mở đầu bằng khung cảnh Jack đang bị ghì chặt vào tường. Anh đã không tránh được chiêu thức chào sân của hai tên ác ma cấp cao mới xuất hiện. Chỉ một cái đẩy tay, Jack đã văng đi với lực mạnh đến mức bức tường phía sau anh đã có những vết nứt. Áp lực trong căn phòng là vô cùng khủng khiếp. Ác ma của Notch, Plumede không khỏi bàng hoàng và run sợ. Đó là quy luật tất yếu của Minh Phủ. Plumede, Gimodelo hay Stolos chỉ đơn thuần là những ác ma cấp thấp và không thể tránh khỏi việc từng bị các ác ma cao cấp của Minh Phủ bắt nạt. Đến ngay cả lúc này, khi đến thế giới con người, chúng vẫn không thể không run sợ khi chứng kiến cơn ác mộng của mình. Đây cũng là lần đầu tiên chúng ta được chứng kiến trạng thái bối rối của Notch. Kế hoạch đánh nhanh rút gọn không những thất bại, mà hai tên ác ma kia thậm chí còn không như những gì anh đã dự tính. Xét về thực lực, chúng là một trong những ác ma cao cấp nhất của Minh Phủ và có sức mạnh nằm ở đẳng cấp khác so với Hắc Tam. Trước đây khi Haki quá khứ bộc phát, Kun từng nói rằng các ác ma ở Minh Phủ cực kỳ thích thú chơi đùa với con người. Giờ đây chúng ta đã được chứng kiến cách chúng làm điều đó. Bộ đôi ác ma thích thú cười đùa khi liên tục tung những đòn tấn công về phía Notch. Trong khung ảnh này chúng ta có thể thấy vô số những cột băng và cột lửa như những đường đạn đang bay về phía đoàn phó. Vậy là rất có thể hai tên ác ma này sở hữu ma pháp hệ băng và hệ hỏa. Trong trạng thái đồng hóa với Plumede, Notch được tăng cường tốc độ và khả năng phản xạ lên rất nhiều lần. Anh bay nhảy hơn chim, thậm chí sử dụng đến cả động tác như đang múa ba lê, nhưng vẫn không thể né được toàn bộ các đòn tấn công của chúng. Cuối cùng thì chúng ta đã biết được tên của hai ác ma gớm ghiếc này, đó là Lilith và Nahama. Rất thú vị khi đối chiếu với phiên bản Killer Force của người Do Thái, thì hai con quỷ ở tầng thứ 7 cũng có tên là Naama, còn được gọi là Nahema, và con còn lại là Lilith. Điều này có nghĩa là Tabata đang dựa gần như là 100% vào khái niệm Killer Force trong bí thuật Caliban của người Do Thái. Tìm hiểu một chút về Lilith và Nahama thì chúng là một cặp chị em và đều là những nữ quỷ vô cùng độc ác. Trong đó Lilith là người vợ đầu tiên của Adam. Cô ta cũng được tạo ra từ đất sét giống như Adam, nhưng vì không chịu phục tùng chồng mình nên đã bị đuổi khỏi vườn địa đàng. Trong rất nhiều tài liệu, Lilith và Nahama được biết đến là rất thích nhuộm đen những tâm hồn trắng bằng cách quyến rũ, dìu dắt các thanh niên ngây thơ vào đời. Chúng sở hữu quyền năng bất tử và có thể chi phối được những sinh vật bóng tối. Vâng, cũng không có gì lạ, bởi trước đây chúng ta cũng đã gặp một kẻ có sức mạnh tưởng chừng bất tử, đó là Jagred. Cơ mà ai rồi cũng phải chết thôi anh em ạ. Trở lại với diễn biến của chương truyện thì cùng thời điểm Notch đang tập tành múa ballet thì bên ngoài lâu đài, khung cảnh lúc này dường như không phải là thế giới của con người nữa rồi. Bầu trời tối sầm, những cành của Killer Force đã bao trùm toàn bộ lâu đài và đang len lỏi vào không trung để hút đi mana tự nhiên trong bầu khí quyển. Người dân, lực lượng quân cách mạng và các chiến binh Clover đã không thể tin vào cảnh tượng trước mắt họ. Chưa dừng lại ở đó, hàng trăm hàng ngàn con ác ma cấp thấp từ Minh Phủ đã tràn lên mặt đất và đang lao ra khỏi tòa lâu đài nhanh hơn cả tốc độ người yêu cũ trở mặt. Nhìn những sinh vật này khá là quen phải không anh em? Trước đây trong hồi ức của Lebe chúng ta cũng đã mập mờ nhìn thấy chúng. Nếu 4 ác ma của Notch có hình thù dễ thương như chó mèo ngựa gà, thì những ác ma đi ra từ lâu đài Space này lại vô cùng đáng sợ. Chúng có nét giống sư tử nhưng không phải sư tử, giống nhím nhưng cũng chẳng phải là nhím. Rõ ràng là Tabata đang tạo hình ác ma theo hệ thống thế giới động vật của trái đất, và Mereo cảm nhận rằng chúng thực sự nguy hiểm giống như Jared trước đây vậy. Ở chương 252,
chúng ta cũng từng thấy cảnh tượng hàng ngàn con ác ma xâu xé nhân loại trong lời kể của Lolo Petrica. Cộng minh phủ mở, những sinh vật gớm ghiếc sẽ xuất hiện và tàn sát nhân loại, 90% dân số của lục địa sẽ chết và dần dần thế giới sẽ bị diệt vong. Chưa dừng lại ở đó, con ma thần vai u thịt bắp lúc trước tưởng chừng đã bị Miriel đánh bại nay đã quay trở lại và lợi hại hơn xưa. Rất có thể cộng minh phủ mở đã tăng cường thêm sức mạnh cho những sinh vật hệ bóng tối như thế này, và dù đã ăn hàng loạt cú đấm từ người đẹp, thế nhưng đối với nó, mọi thứ giờ chỉ mới bắt đầu. Quay trở lại tình hình bên trong lâu đài, Hắc Tam trước kia đang nhai hành không chừa củ nào thì giờ đây đã lộn cái bàn quay trở lại áp đảo hoàn toàn các chiến binh Clover. Theo đó, dù không có cơ thể thực sự của ác ma, nhưng cổng minh phủ được mở đã cho phép Hắc Tam sử dụng được 100% sức mạnh ác ma. Ngay lập tức anh em nhà Dante đồng loạt kích hoạt trạng thái mới, nào là 4 chiếc sừng, nào là mặt nạ răng nanh các thứ, nhìn là biết kèo này khó chơi rồi anh em ạ. Nếu trước đây trọng trường ma pháp của Dante cho phép hắn gây áp lực cho đối thủ bằng một lớp trọng lực vô hình, hay có thể điều khiển các vật thể để tấn công đối phương, thì giờ đây với 100% sức mạnh, hắn đã có thể hút đẩy đối thủ chân chu hơn cả động cơ vừa được bôi nhớt bằng cách kéo chắc về phía mình, sau đó tung ra màn combo ora ora nhanh hơn cả tốc độ ánh sáng. Với khuôn mặt không hiểu cái vẹo gì đang xảy ra, từng con dao trên cơ thể Jack dần vỡ vụn. Trước kia cũng màn ora này mà Dante đã khiến thanh niên tập kim từ nhỏ Asta nằm lên lết. Với cơ thể tông teo như Jack thì kèo này bọ ngựa tỷ lệ cao là chân lạnh toát thôi anh em ạ. Về phần Vanica, dù Charlotte sở hữu sức mạnh khắc chế nguyền ma pháp cực kỳ ấn tượng, đối phương càng mạnh thì khả năng khắc chế càng cao, nhưng với lượng sức mạnh quá lớn mới vừa được nhận, Vanica đã hoàn toàn áp đảo thế trận. Chúng ta có thể thấy tay và chân của cô ta đã thay đổi hình dạng và cấu trúc. Sức mạnh của Vanica lớn đến mức chỉ dùng sức từ cánh tay phải thôi đã khiến Charlotte phải gồng cả người để chống đỡ. Với Zenon thì hắn ta vẫn đậm chất ngâu lo như trước, bộ ngực bị xuyên thủng này đã hoàn toàn hồi phục. Với khuôn mặt như hồ lâu, những cánh xương thô cứng đã tiến hóa thành một chuỗi những đốt xương mềm mại và biến hóa khó lường, khiến khả năng tấn công, hồi phục và sát thương của Zenon được tăng cường mạnh mẽ. Và sáng hôm đó, giữa bầu trời tối sầm của Space, có ba anh em nhà nào đó đang gáy vang trời đất vì nghĩ rằng chúng giờ đây đã bất bại. Cùng thời điểm Hắc Tam bung lộ thì ở phía bên kia chiến tuyến, Nox đang bắt đầu định hình lại trận chiến. Anh thầm nghĩ trong sách giáo khoa đâu có mô tả bọn ác ma tầng đầu tiên mạnh thế này đâu cơ chứ. Với lại tụi này móc đâu ra cái vụ xài rocket cho Killefort, kèo này giờ toang rồi. Maurice thì vẫn ở trong vòng tròn nghi thức và đang tích cực đẩy nhanh quá trình phát triển. Trước tình cảnh khó khăn đó, Nox quyết định bằng mọi giá phải tiêu diệt được Maurice. Thế nhưng để làm được điều đó, đầu tiên phải vượt qua hai tên ác ma cao cấp kia và cần phải có người chiến đấu với chúng. Và hiện giờ thì móc đâu ra người cơ chứ. Jack thì đang cosplay bao cát cho Dante, nhóm Sally thì đi theo để làm khán giả là chính, còn ba đoàn trưởng Fuegoleon, Dorothy và Nozel lặn mất tăm từ đầu trận tới giờ. Trong giây phút đó, Nox nhớ đến nụ cười của Asta, nhớ đến lời hứa dọn sẵn chiếc ban để thằng em sang hốp. Không thể để mọi chuyện diễn ra thế này được, và đoàn phó của chúng ta quyết định sẽ sử dụng phương án cuối cùng, đó chính là hy sinh mạng sống để tiêu diệt Maurice. Và đây chính là điều fan hâm mộ lo sợ. Lẽ nào Asta sẽ lần đầu tiên mất đi đồng đội của mình giống như điều Juno từng nếm trải? Vậy kế hoạch của Nox là gì? Điều này còn phụ thuộc vào sức mạnh ác ma thứ tư của anh ta, đó là chú gà này. Hy vọng nó không sở hữu khả năng kiểu đánh bom liều chết anh em ạ. Cùng lúc đó ở một diễn biến khác, bầu trời Clover cũng chẳng sáng sủa hơn Space là mấy. Ma thần, sinh vật cứ ngỡ trong truyền thuyết nay dường như đang được sản xuất đại trà, đã bất ngờ xuất hiện ở Clover. Đó chính là một phần trong kế hoạch của Hắc Tam, và nó rất có thể là do một tay Zenon sắp đặt bằng cách sử dụng ma pháp không gian của hắn ta. Vậy là trái với kiểu luôn tỏ ra bệnh hoạn và máu chiến, Hắc Tam thực sự đã có dinh cho chúng một kế hoạch. Chúng đoán được Clover sẽ cử người sang Space để cứu hai đoàn trưởng nên đã chuẩn bị hai con ma thân. Một con thả ở bên ngoài lâu đài Space nhằm ngăn chặn lực lượng diễn viên quần chúng quân cách mạng và hao tổn phần nào sức lực đối thủ. Con còn lại sẽ thả đến Clover nhằm tận diệt hoàn toàn vương quốc. Để cứu người nên Clover đương nhiên sẽ tập hợp lực lượng mạnh nhất đến Space, và đó là lúc hậu phương của họ sẽ bị tấn công. Thực sự rất nham hiểm phải không anh em? Với kế hoạch thâm sâu khó lường đó thì dù nhóm Nox có cứu được Yami và William thành công, họ cũng chẳng còn nơi nào để trở về nữa. 500 năm trước, ma pháp vương đệ nhất đã tiêu diệt ma thần và bảo vệ hòa bình cho vương quốc. Giờ đây khi con ma thần thứ hai xuất hiện, ai sẽ là người cứu Clover đây? Đương nhiên là Asta rồi. Khung cảnh chuyển về căn phòng luyện tập, nơi Asta và Libe dường như vừa trải qua một trận mây mưa nồng cháy. Con ma thần xuất hiện khiến cả căn phòng rung chấn dữ dội, và Asta mới có mấy chap không gặp mà nay đã nhìn khôn ra rất nhiều. Não cơ ngẩng đầu nhưng đã hiểu được chuyện gì đang xảy ra, và chương 280 Black Clover cũng kết thúc ở đây.
Vậy là giống như Juno đang xả thân mình cứu vương quốc Space thì Asta cũng đang trong hoàn cảnh tương tự. Nếu não cơ tận tay đánh bại được ma thần thì đương nhiên cậu sẽ có được thứ mà Nux và Julius gọi là sự công nhận. Ngoài ra ở Clover vẫn còn nguyên team hắc bộc ngưu nên chắc chắn họ cũng sẽ tham chiến cùng với Asta thôi. Trong chương sau chúng ta sẽ được chứng kiến điều đó. Và bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.